chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Hóng ăn uống show. Và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với cái series trải nghiệm mì. Ngày nay thì mình sẽ ăn thử cái mì của Hàn Quốc này xem như thế nào nhá. Rồi, và nhân vật chính hôm nay sẽ là cái mì này. Mình không biết là gọi là mì gì, nhưng mình đại khái gọi là mì mực anh em. Một cái sản phẩm mì mực của Hàn Quốc. Và con này nó có trọng lượng là 124g, tức là size cỡ trung. Đó. Đây, nó là gọi là mì mực champong nút nha anh em. Đó, mì champong nút. Thế nào. Cái sản phẩm hoàn toàn tiếng Hàn thôi anh em. Mình sẽ gieo cái thông tin của tem này rồi giới thiệu các bạn về các thành phần của nó nhé. Thành phần thì gồm có sợi mì này, mì tinh bột khoai tây, muối, sẽ có một cái gì. Gói súp này chúng ta sẽ có muối là đường, ớt, tinh tỏi, dầu, bột mực, bột hải sản, rất nhiều thứ. Gói rau bắp cải, cà rốt khô, mực khô, nấm khô và rau biển khô. Ổ mì mực nha anh em. Cách sử dụng này thì cái mì này sẽ đun với 500ml nước, cho gói mì và rau vào, nấu khoảng 4-5 phút trộn đều và ăn. Như vậy thì cái mì này sẽ là mì ướt nhá. Hạn sử dụng này, ngày 1 tháng 5 năm 2021, xuất xứ là từ Hàn Quốc, từ Nongsin, Đông Gangju, Seoul, Hàn Quốc. Đó. Trên này hoàn toàn của nó tiếng Hàn thôi. Có hướng dẫn sử dụng này, chúng ta ăn bằng mì nước. Đó. Toàn tiếng Hàn Quốc, bạn nào biết tiếng Hàn thì có thể xem về thông số nó, mình chả hiểu gì về tiếng Hàn. Đây, là tiếng Hàn thôi. Còn cái này mình không biết cái bảng này nó là cái bảng gì. Nongsin. Nhìn đẹp phết này ạ. Có hình con mực ở ngoài thì chắc chắn đây là mì mực rồi. Có cả những cái về mực luôn ở ngoài luôn này. Đó, bây giờ mình sẽ cắt ra xem bên trong nó có gì, ăn xem như nào, không biết có ngon không. Chưa ăn mì mực bao giờ luôn anh em ạ. Cái mì này thì mình mua ở Big C Thăng Long nhé. Giá của nó thì rơi vào khoảng mì Nongsin champong này là khoảng 23.000 nha anh em. Mì Nongsin champong là 23.000, 22.900 là 23.000. Khá là đắt đấy. Và bây giờ cắt ra xem bên trong có cái gì nào. Nongsin champong, mì mực. Mì hải sản thì có rất nhiều loại, mì tôm, mì cua, nhưng mà mì mực thì hình như đây là đầu tiên mình ăn thử mì mực. Sản phẩm nhập ngoại luôn anh em. Cái bát mì này, bát mì hình tròn nhá. Bên trong chúng ta sẽ có là chỉ có 2 gói gia vị thôi. Một gói thì bạn là mực khô, hành khô này. Toàn bằng tiếng Hàn anh em. Thế mình sẽ cắt ra xem gì. Và chúng ta sẽ có một gói bột súp nhé. Không biết mì này nó có cay không. Lần trước mình ăn thử cái mì cũng cùng cái mì của Nongsin mà nó cay quá trời quá đất luôn. Thế à. Như vậy của nó cũng khá đơn giản. Mì và 2 gói gia vị này. Bây giờ mình sẽ nấu thử xem nha. Tranh thủ thời gian chờ nước sôi thì mình sẽ cho trước các gói gia vị của nó vào. Tại vì mì là mì nước mà. Tôi sẽ có 2 gói gia vị này thôi. Đầu tiên là cái gói hành khô này. Đây sẽ là gói hành khô này. Đấy. Thế mà có mực khô nhưng mình cũng chưa thấy mực đâu. Không biết có phải cái này không. Cái này sẽ là mực khô đó. Mực khô đây anh ạ. Cái mực khô này. Nó có cái gân mực đen đen này. Tanh tanh. Mực sấy khô nhìn như cái bánh ấy. Thả nước. Đấy, mực khô đấy. Cả cái rong biển đen đen này sao hay nhìn ý tô thì không biết được. Rồi, đến gói thứ hai à. Gói này em quan trọng không biết là nó có cay hay không. Mì mực nhá. Ôi, cái này là cay lắm anh em, màu đỏ này. Đúng kiểu ớt bột rồi. Cái này lại cay nói ít. Đó. Đây là cái nước dùng này. Ui, nó cũng đỏ phết đây anh em. Chà. Rồi nước bắt đầu sôi rồi. Wow, nước sôi nó ra màu đỏ ngừ luôn anh ạ, như kiểu kim chi ấy. Ôi chà, cái thả mì vào nhá. Ủa, cái này nó có mùi thơm lắm. Mùi thơm rất là lạ luôn.
bát mì vào. Cái mì này chúng ta sẽ nấu trong vòng 4 phút nữa anh em. Màu rất là đẹp luôn, màu đỏ, mùi rất là thơm. Mình có cảm giác như là cái mùi của chả cá ấy. Nó có cái mùi giống kiểu chả cá này. Sợi mì cũng rất là dai. Không lắm, mùi này rất là lạ. Đầu tiên mình ăn thử mì mực luôn. Mì cua, mì tôm nhá, rồi mì mực thì phải hiếm, mì sò chứ được ăn. Thơm lắm. Mì nở ra rất là to rồi. Rồi, sau khoảng 5 phút rồi, mình sẽ đổ cái này ra bát nha. Rồi đây chính là mì mực của Nông Sin. Mì mực champong Nông Sin. Đó, đây. Màu sắc này, wow, nó có màu đỏ rất là đẹp. Cái xanh xanh này chính là theo mình đoán chắc là lá rong biển. Rồi bây giờ ăn thử luôn nhá. Xem nào, ngon lắm, màu sắc rất là đẹp rồi. Nào ăn thử cái mì xem nào. Thì rất là đẹp luôn. Sợi mì thì nó nở ra khá là to và đều, đẹp, xoăn rất là thích. Cái mì này mình thấy nó cũng hút nước khá nhiều đây, cho khẩn mặt nước này. Thế này nó có teo một tí này, màu đỏ này. Mình xem có miếng mực nào không. Trời ơi, mực chắc rồi rửa dưới rồi, chưa thấy miếng mực nào. Thôi thử cái nước dùng đã. Nó có mùi giống như kiểu cái mùi chả cá ấy, mùi hơi tanh tanh. Mình sẽ thêm thử nước dùng nhá. Nhưng mà ngửi thì không thấy cay đâu. Wow, không cay đâu. Cái nước dùng nó đúng như cái mùi mình ngửi nhá. Nó cay thì nó sẽ có mùi rất là nồng. Cái này cái nước của nó rất là ngọt. Ngon lắm, cái nước của nó ngon. Nó chỉ hơi tê một tí thôi, không cay gắt như cái mì tương đen trước. Này sợi mì này, wow. Thử sợi mì xem. Cái sợi mì nó khá là to chứ. Sợi mì ăn rất là sướng rồi ạ, ngon. Cái mì ăn rất là sướng. Sợi mì ăn không hôi, thơm, dai vừa, to, căng. Sợi mì rất ngon. Thử cái lá rong biển này xem nào. Nó hơi tanh tanh, đúng một lá rong biển. Đây, cái này chắc là mực hay sao này. Có phải miếng mực hay không? Đúng là mực thật anh ạ. Nó dai dai. Cái chính là miếng mực khô nhá. Cô bảo mì mực mà lại không có miếng mực nào. Đó, nó dai dai. Cái nước của nó rất là ngon. Cái nước con này thì ngon cực, dễ ăn được. Nhưng mà nó sẽ hơi tanh tanh gây gây nhá. Mùi giống kiểu mùi chả cá. Ngon lắm, mì này ngon. Cái nước nó rất là thơm này. Mì thì ngon. Chúng ta sẽ không cải những cái miếng như là bắp cải này. Hàn Quốc họ sẽ bắp cải kiểu kim chi ấy. Cái nước dùng thì ngon. Có những nước dùng ngon đấy. Cái rất là vừa, ăn tê tê nữa ấy. Mì này ngon này, mì này rất là ngon. Mình sẽ ăn cả kèm cái nước này. Ngon lắm, mì này ngon. Đáng tiền. Chưa ăn được cái mì, có cái mì trộn cay ở tương đen cay. Ăn thảm họa. Cá má thì không bực thì ngon. Ăn kèm với cả rong biển xem. Cho rong biển ở trên. Rong biển. Rong biển dính quá. Đây, tôi tí rong biển xem nào. Ngon lắm ạ. Đây, miếng mực của nó này. Miếng mực bắp cải này.
cái nấu đen chúng ta sẽ có gọi là một chút ít gọi là màu sắc của Hàn Quốc thôi, nhưng mà tại vì chúng ta đồ khô ấy, không phải 100% là chúng ta lên một cái bát mì đẹp, cái đấy ăn chỉ tiện thôi mà cũng rất là ngon. Mình ăn cũng thấy cái mùi dai dai này, cái dai dai của mực thái nhỏ này, ngon lắm, mì ngon thật đấy, nước nó rất là ngọt, ngọt, thơm, ngọt kiểu như ngọt kiểu vị hải sản ấy. Không còn bị trứng đâu. Mà nó hơi cay cay, mình ăn như kiểu cay ngao ấy, nó còn ngọt như nước ngao nhỉ. Cả tay tàu đắt thế. 23.000 bát mì này thật ra là đắt thì không phải là so bữa ăn sáng hay là bữa ăn trưa, là mình so với các loại mì đang trên thị trường thôi. Tại vì các sản phẩm mì của Việt Nam thì nó chỉ không những này hay nhỉ, cái gì đâu không nghĩ à, cái đen này như rong biển thôi. Chỉ là với giá là 23k này rồi ạ. So với mì của Việt Nam này, các loại nhãn hàng của Việt Nam thì mì nó tất nhiên nó sẽ giá cao hơn, nhưng mà ăn cũng rất là ngon này. Xem chi phí nhập khẩu nữa. Ngon lắm. Công nhận bánh mì nước dùng nó ngon đấy. Nó như kiểu nước xương như kìa. Cái nước sò ấy, cái nước ngao ấy. Đấy. Ngon cực kỳ luôn. Màu sắc lúc mình nấu mình ngửi thấy mùi biết là ngon rồi. Nó không nồng nên vị ớt. Dưới này chúng ta có cà rốt nhá. Cà rốt này. Bánh ngon đấy anh em. Nước còn rất là ngon. Nó cũng cay ấy, nhưng mà chỉ mỡ tê tê thôi, ăn vừa dịu. Ngon quá. Cái nước của nó nước của thằng nó là ngon thật, ngọt, ăn sướng rất là sướng. Mực này, mực ăn nó cũng dai dai đấy, đang bị mực ấy, nhưng mà không ngọt như là mực thật. Thì đây còn nói như mực à? Ngon thật. Không phải nước của con bao giờ. Rồi đây, trong đây còn rất nhiều mực ở dưới này. Nhiều quá đấy. Ôi, ngon thật đấy. Rồi, như vậy hôm nay chúng ta vừa trải nghiệm xong thử mì mực champong. Có thể nói rằng đây là một trong những cái mì rất là ngon nhất mình từng ăn. Cái nước mì của nó ăn rất là sướng em, nó có ngọt như cái vị nước ngao ấy. Cái sợi mì cũng rất là ngon.
cũng có gọi là một chút gọi là mực sấy khô thôi, ăn rất là được. Cái nước dùng của nó thì không quá cay, ăn rất là, mình giá rất là cái nước của nó rất là ngon, ngọt, rất là dễ ăn, một cái sản phẩm đáng tiền để mua. Rồi một lần nữa cả các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Ok, xin chào và gặp lại.